Hi friend, today I would like to share with you about topic of infrastructure. What exactly is infrastructure? Infrastructure is a term of basic physical system of a business or nation, transportation, communication, sewage, water, and electric system are all examples of infrastructure. These systems tend to be high-cost investment and are vital to a country's economic development and prosperity. What are the type infrastructure? The following are common type economic infrastructure. Number 1. Transportation. Transportation services such as road, bridge, cycle, highway, rail, airport, and port. Number 2. Energy. Production and delivery energy include electric grids. Number 3. Water. Number 4. Safety and resilience. Number 5. Financial. Number 6. Health and education. Number 7. Standard and rule. Number 8. Public space. What is the purpose of infrastructure? A comprehension of infrastructure spans not only the public work facility, but also the operating procedure, management practices, and development policy that interact together with societal demand and physical work to facilitate the transport of people and goods, provision of water for drinking. What is infrastructure and why is important? Infrastructure is important for faster economic growth and alleviation of poverty in the country. The adequate infrastructure in form of road and railway transport system, port, power, airport, and their efficient working is also needed for integration of Indian economy with other economy of the world. Why do we need infrastructure? Important national goals also depend on this. The economy needs reliable infrastructure to connect supply chain and efficiently move goods and services across borders. Infrastructure connects households across metropolitan areas to high quality opportunity for employment, healthcare, and education. What are characteristics of infrastructure? Infrastructure is a composed of public and private physical improvement, such as roads, railway, bridge, tunnel, water supply, sewer, electrical grids, and telecommunication, including internet connectivity and broadband speeds. What are the benefits of infrastructure? For business, infrastructure can help to lower fixed cost of production, especially transportation costs, which are often central dominant of where businesses are located. For households, a wide variety of final goods and services are provided through infrastructure services such as water, energy. How does infrastructure help the economy? Infrastructure development is a vital component in encouraging a country's economic growth. Not only does infrastructure in itself enhance the efficiency of production, transportation, and communication, but it also helps provide economic incentive to public and private sector participants. What are the benefits of investing in infrastructure? What is infrastructure investing? Infrastructure provides essential products or services which are necessary to support economy and social activity. The best-known type infrastructure include electricity, gas, water, utility, energy pipeline, airport, toll roads, seaport, and communication infrastructure. How infrastructure is helpful in development. Improvement productivity, infrastructure development such as transportation facility and education increase productivity. Development of science and technology also important in improving the economic productivity. Moreover, research and development also play a vital role in economic improvement. When did infrastructure begin? The first long-distance road freeway in the United States is generally considered to be the Pennsylvania Turnpike, which opened on October 1, 1940. In the United States, the Interstate Highway System was authorized by Federal Highway Act of 1956. Most of systems were complete between 1960 and 1990. How many types of infrastructure are there?
There are two types main type infrastructure investment includes: number one, social infrastructure includes school, affordable housing and hospital. Number two, economic infrastructure which includes roads, communication, sewage, water, airport and power. Remember, subscribe to see the next video. Thank you. Chào các bạn, hôm nay tôi muốn chia sẻ với các bạn về một đề tài của cơ sở hạ tầng. Chính xác thì cơ sở hạ tầng là gì? Cơ sở hạ tầng là thuật ngữ của các hệ thống vật lý cơ bản của một doanh nghiệp hoặc quốc gia. Giao thông vận tải, thông tin liên lạc, nước thải, nước và hệ thống điện là tất cả các ví dụ về cơ sở hạ tầng. Các hệ thống này có xu hướng và khoản đầu tư chi phí cao và rất quan trọng đối với sự phát triển và thịnh vượng kinh tế của một quốc gia. Các loại cơ sở hạ tầng là gì? Sau đây là các loại cơ sở hạ tầng phổ biến. Thứ nhất, vận chuyển, dịch vụ vận tải như đường bộ, cầu, đường cao tốc, đường sắt, sân bay và cảng. Số 2, năng lượng, sản xuất và cung cấp năng lượng bao gồm cả lưới điện. Số 3, nước. Số 4, an toàn, khả năng phục hồi. Số 5, tài chính. Số 6, giáo dục và thể chất. Số 7, tiêu chuẩn và quy tắc. Số 8, không gian công cộng. Mục đích của cơ sở hạ tầng là gì? Một sự hiểu biết cơ sở hạ tầng không chỉ là các cơ sở công trình công cộng này, mà cả các quy trình vận hành, thực hiện quản lý và chính sách phát triển tương tác với nhu cầu xã hội và thế giới vật chất để tạo điều kiện cho người dân và hàng hóa, cung cấp nước uống và một. Cơ sở hạ tầng là gì và tại sao nó quan trọng? Cơ sở hạ tầng rất quan trọng để tăng cường kinh tế nhanh hơn và xóa đói giảm nghèo trong nước. Cơ sở hạ tầng đầy đủ dưới dạng hệ thống giao thông đường bộ và đường sắt, cảng, điện, sân bay và hoạt động hiệu quả của chúng cũng là cần thiết để hội nhập nền kinh tế Ấn Độ với các nền kinh tế khác trên thế giới. Tại sao chúng ta cần cơ sở hạ tầng? Các mục tiêu quốc gia quan trọng cũng phụ thuộc vào nó. Nền kinh tế cần cơ sở hạ tầng đáng tin cậy để kết nối chuỗi cung ứng và di chuyển hiệu quả hàng hóa và dịch vụ qua biên giới. Cơ sở hạ tầng kết nối các hộ gia đình trên khắp các khu vực đô thị với các cơ hội chất lượng cao hơn cho việc làm, chăm sóc sức khỏe và giáo dục. Các đặc điểm của cơ sở hạ tầng là gì? Cơ sở hạ tầng bao gồm các cải tiến vật lý, công cộng và các tư nhân như đường bộ, đường sắt, cầu, đường hầm, cấp nước, cống rãnh, lưới điện và viễn thông, bao gồm các kết nối Internet và tốc độ băng thông rộng. Lợi ích của cơ sở hạ tầng là gì? Đối với các doanh nghiệp, cơ sở hạ tầng có thể giúp giảm chi phí sản xuất cố định, đặc biệt là chi phí vận chuyển, thường là yếu tố quyết định trung tâm của các doanh nghiệp. Đối với các hộ gia đình, rất nhiều hàng hóa và dịch vụ cuối cùng được cung cấp thông qua các dịch vụ cơ sở hạ tầng như nước và năng lượng. Cơ sở hạ tầng giúp ích cho nền kinh tế như thế nào? Phát triển của cơ sở hạ tầng là một thành phần quan trọng trong việc khuyến khích tăng trưởng kinh tế của quốc gia. Bản thân cơ sở hạ tầng không chỉ nâng cao hiệu quả sản xuất, vận chuyển và truyền thông mà còn giúp cung cấp các khuyến khích kinh tế cho những người tham gia khu vực công và tư nhân. Lợi ích của việc đầu tư vào các cơ sở hạ tầng là gì? Đầu tư cơ sở hạ tầng là gì? Cơ sở hạ tầng cung cấp các sản phẩm hoặc dịch vụ thiết yếu cần thiết về hỗ trợ hoạt động kinh tế xã hội. Các loại cơ sở hạ tầng nổi tiếng bao gồm các tiện ích điện, khí đốt và nước, đường ống năng lượng, sân bay, đường thu phí, cảng biển và cơ sở hạ tầng thông tin liên lạc. Làm thế nào cơ sở hạ tầng là hữu ích trong phát triển? Cải thiện năng suất. Phát triển cơ sở hạ tầng như phương tiện giao thông và giáo dục làm tăng năng suất. Phát triển khoa học và công nghệ cũng rất quan trọng trong việc cải thiện năng suất kinh tế. Hơn nữa, nghiên cứu và phát triển cũng đóng một vai trò quan trọng trong cải thiện kinh tế. Cơ sở hạ tầng bắt đầu khi nào? Đầu tiên, đường dài trên xa lộ nông thôn ở Mỹ thường được gọi là Pennsylvania Turnpike mà mở vào ngày 1 tháng 10 năm 1940. Tại Hoa Kỳ, các xa lộ hệ thống đã được ủy quyền bởi Federal Highway Act của năm 1956. Hầu hết các hệ thống được hoàn thành từ năm 1960 đến năm 1990. Có bao nhiêu loại cơ sở hạ tầng? Có hai loại đầu tư cơ sở hạ tầng chính bao gồm
Thứ nhất, cơ sở hạ tầng xã hội, bao gồm trường học và nhà ở giá rẻ và bệnh viện. Số 2, cơ sở hạ tầng kinh tế, bao gồm đường xá, thông tin liên lạc, nước thải, nước, sân bay và điện. Nhớ subscribe để xem video kế tiếp. Cảm ơn.